Vào tháng 2 năm 2024, các nhà ngoại giao Hà Nội tiết lộ một tin tức xuất phát từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho hãng tin Reuters. Tin này cho biết chính quyền Việt Nam sẽ thông qua Công ước về tự do thành lập công đoàn vào tháng 10 năm nay. Tuy nhiên, đến đầu tháng 5, chính quyền đã bắt giữ một quan chức về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước. Người bị bắt là vụ trưởng vụ pháp chế Nguyễn Văn Bình của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Giới quan sát cho rằng vụ bắt giữ này liên quan tới tiến trình cho phép công đoàn độc lập tại Việt Nam. Ông Bình được cho là một người có nhiều thành tích về cải cách quyền của người lao động. Theo Tổ chức Hợp tác Kinh tế và Phát triển của châu Âu, ông từng thúc đẩy thông qua Bộ Luật Lao động năm 2019, trong đó đã cho phép thành lập tổ chức của người lao động nằm ngoài hệ thống của Công đoàn Việt Nam. Và gần đây, ông được cho là đang nỗ lực để chính quyền thông qua Công ước số 87 về việc tự do thành lập công đoàn. Đến cuối tháng 5, chính quyền lại bắt giữ thêm một cán bộ khác cũng về tội tiết lộ bí mật nhà nước, theo dự án 88. Người bị bắt lần này tiếp tục là một nhà cải cách về công đoàn, ông Vũ Minh Tiến, Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Trước đó, Bộ Chính trị đã ra chỉ thị số 24 vào tháng 7 năm 2023 xác định việc hình thành công đoàn độc lập là vấn đề an ninh quốc gia cần phải được giải quyết, theo một báo cáo của dự án 88. Vì sao vấn đề công đoàn độc lập lại quan trọng và nhạy cảm ở nước ta đến như vậy? Và liệu chính quyền có cho phép công đoàn độc lập hay không? Năm 2020, 20% GDP của Việt Nam lệ thuộc vào các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, hay còn được gọi là doanh nghiệp FDI. Tuy chỉ chiếm khoảng 3% tổng số doanh nghiệp của Việt Nam, nhưng các doanh nghiệp FDI lại chiếm tới một nửa tổng lợi nhuận trước thuế toàn bộ các doanh nghiệp tại Việt Nam. Trên 90% các doanh nghiệp FDI là sử dụng các công nghệ giản đơn, chủ yếu là để lắp ráp và chế biến. Do vậy, để những doanh nghiệp này hoạt động ổn định thì cần có công nhân. Năm 2020, các doanh nghiệp FDI đã thuê khoảng 1/3 tổng số người lao động của toàn bộ các doanh nghiệp ở Việt Nam. Và vấn đề tiền lương luôn là vấn đề hàng đầu của công nhân. Năm 2017, ước tính 84,7% khiếu nại của 3 ngành dệt may, da giày và điện tử là về vấn đề tiền lương. Khảo sát của Oxfam và Viện Công nhân và Công đoàn năm 2019 cho biết có đến 74% công nhân trong ngành dệt may nhận mức lương cơ bản thấp hơn mức lương đủ sống. Năm 2023, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết 75,5% trong tổng số 3.000 công nhân được khảo sát cho biết tiền lương của họ là không đủ để đáp ứng nhu cầu chi tiêu. Mức lương không đủ sống là nguyên nhân chính dẫn đến vấn đề đình công. Từ năm 1995 đến năm 2006, 67% các cuộc đình công diễn ra tại các doanh nghiệp FDI. 10 năm sau, tỷ lệ này đã lên đến 77,86%. Và số lượng các cuộc đình công luôn gia tăng theo mức độ lạm phát. Cho đến nay, chưa có cuộc đình công nào hợp pháp được ghi nhận. Vì sao lại như vậy? Trong Bộ Luật Lao động có quy định về tiến trình đăng ký đình công hợp pháp. Tuy nhiên, cái quy trình này gần như không thể thực hiện được vì thủ tục phức tạp và kéo dài. Bà Phạm Thị Thu Lan, Phó Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn, khẳng định trong một bài viết rằng mọi hoạt động của Công đoàn Việt Nam đều theo cách xin cho với chủ của doanh nghiệp. Khi thương lượng với doanh nghiệp, công đoàn không sử dụng quyền đình công. Bà Lan cho biết, vì là tổ chức chính trị xã hội của Đảng, Công đoàn Việt Nam hoạt động theo tư duy làm những gì pháp luật cho phép, thay vì làm những gì pháp luật không cấm. Làm những gì pháp luật không cấm là tinh thần của quyền tự do công đoàn. Và đây cũng là nhu cầu của công nhân trong việc có một công đoàn linh hoạt hơn, hiệu quả hơn và bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích chính đáng của công nhân. Thế thì liệu Việt Nam có cho phép thành lập công đoàn độc lập hay không? Giữa thập niên 90, một nửa các cuộc đình công xuất phát từ đụng độ giữa chủ và thợ, giữa quản lý và công nhân, bao gồm các hành vi đánh đập người lao động. Tuy nhiên, từ giữa những năm 2000, nguyên nhân đình công chủ yếu là xoay quanh vấn đề tiền lương và tiền thưởng. Từ năm 2002 cho tới năm 2006, khoảng hơn 50% các cuộc đình công đến từ vấn đề trả lương, trả thưởng. Đến năm 2010-2011, tỷ lệ này chiếm khoảng 40%. Nghiên cứu của tiến sĩ Đỗ Quỳnh Chi cho biết,
Khi doanh nghiệp đã làm đúng theo quy định pháp luật thì công đoàn cơ sở thường không thể đòi hỏi doanh nghiệp làm thêm gì nữa. Theo báo cáo năm 2019 của Tổ chức Lao động Quốc tế, các cái doanh nghiệp, tức là các chủ sử dụng lao động đó, từ chỗ vi phạm pháp luật thì nay đã tuân thủ các quy định của pháp luật trong cái việc chi trả lương và đảm bảo các quyền lợi của người lao động. Tuy nhiên, cái định mức theo quy định của pháp luật đó thì nó chưa có đáp ứng được những nhu cầu căn bản của người lao động và do đó thường dẫn đến đình công. Mặt khác, Việt Nam đã thông qua 13 hiệp định thương mại. Đến nay, Việt Nam đã trễ hạn hơn 1 năm về cam kết thông qua Công ước 87 của Tổ chức Lao động Quốc tế về quyền tự do thành lập công đoàn. Do vậy, việc cho phép thành lập công đoàn độc lập là rất cấp bách, chính quyền cũng biết rõ điều này. Năm 2017, bà Phạm Thị Thu Lan, Phó Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn cho rằng Việt Nam cần sớm sửa đổi các quy định giới hạn về tự do hiệp hội và thương lượng tập thể. Bà đề xuất rằng Công đoàn Việt Nam cần quyền tự chủ hơn nữa trong hệ thống chính trị. Năm 2018, nghiên cứu của Anita Chan trích dẫn lời của một quan chức Tổ chức Lao động Quốc tế rằng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thành lập bộ phận để quản lý đăng ký các công đoàn độc lập. Nghiên cứu này cũng cho biết Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam chính là nơi đề xuất với chính phủ về việc cho phép tự do công đoàn. Đến năm 2019, Quốc hội thông qua Bộ Luật Lao động mới, trong đó cho phép thành lập tổ chức của người lao động và nằm ngoài hệ thống công đoàn Việt Nam. Có thể thấy rằng cái quyền tự do thành lập công đoàn không chỉ là nhu cầu của người lao động mà còn là nhu cầu của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Tuy nhiên, Đảng Cộng sản Việt Nam có thể sẽ dè chừng với xu hướng này và do đó tiến trình cho phép công đoàn độc lập đã bị chậm lại. Năm 2021, ngay thời điểm Bộ Luật Lao động năm 2019 có hiệu lực thì Bộ Chính trị đã ra một nghị quyết về gia tăng sự lãnh đạo tuyệt đối của Đảng đối với công đoàn Việt Nam. Cho đến nay, chưa có công đoàn độc lập nào được phép đăng ký. Đến tháng 7 năm 2023, Tổ chức Dự án 88 đã tiết lộ một chỉ thị số 24 của Bộ Chính trị khẳng định rằng việc vận động công đoàn độc lập tại Việt Nam là một trong những nguyên nhân dẫn tới việc hình thành lực lượng chính trị đối lập trong nước. Hiện nay luật công đoàn đang được sửa đổi và nó được sửa đổi theo hướng bảo vệ cái sự lãnh đạo toàn diện và tuyệt đối của Đảng Cộng sản Việt Nam đối với công đoàn Việt Nam trong bối cảnh mới. Cái bối cảnh mới này đó, tức là có sự xuất hiện của một số công đoàn nằm ngoài hệ thống của công đoàn Việt Nam. Việt Nam sẽ cho phép công đoàn độc lập. Tuy nhiên, sẽ có những xung đột và xáo trộn về mặt chính trị giữa một bên là các nhà lãnh đạo thủ cựu của Đảng Cộng sản Việt Nam và một bên là các nhà lãnh đạo vừa năng nổ vừa cấp tiến của các công đoàn. Hay là giữa cái việc kiểm soát toàn diện công đoàn Việt Nam với cái việc mà các công đoàn tự do hoạt động và cạnh tranh lẫn nhau. Cảm ơn bạn đã xem video của Luật Khoa. Hãy bấm theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa để xem những video mới nhất. Bạn cũng có thể đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình để đọc những bài viết mới nhất của Luật Khoa về rất là nhiều các chủ đề khác nhau qua email. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.